chào mừng quý vị và các bạn. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Chuyện phim cuối tuần. Và đây là số đầu tiên của năm mới. Có thể thấy một trong những cái điều mà chúng tôi vui mừng là sau những cái ngày tháng ăn Tết thì tất cả mọi người vẫn khỏe mạnh. Tuy nhiên là không ai lên ký cả. Vẫn xinh đẹp. Và chào mừng mọi người đã quay trở lại với lại Chuyện phim cuối tuần số đầu tiên của năm mới. Ở đây chính là dàn khách mời ở phim Việt Nam. Đầu tiên là người mẫu Tuấn Kiệt. Xin chào Thùy Anh. Xin chào cơ trưởng Quang Đạt. Xin chào vlogger Thanh Trần. MC diễn viên My Xoa. Và Mây, một người bạn rất là quen thuộc cũng là chương trình của chúng ta. Về thành phần nước ngoài, chúng ta xin giới thiệu bạn Sejun từ Hàn Quốc, Vanessa đến từ Mỹ, bạn Linh đến từ Nam Phi, Adi đến từ nước Ba Lan, Ryan đến từ nước Mỹ, và Nam đến từ nước Séc. Và như thường lệ, Aaron cùng với lại Quang Bảo sẽ là người cùng trò chuyện với tất cả khách mời cũng như là các bạn khán giả. Trước khi mà chúng ta đến với cái phần quen thuộc là lớp học tiếng Việt căng thẳng, chúng ta trò chuyện một chút xíu đi nè. Tết vừa rồi mọi người như thế nào nè? Anh Android, anh có cái gì thú vị không anh? Rất là thú vị là chúng ta được ăn rất nhiều đồ mới và rất nhiều đồ lạ vào Tết. Ví dụ lần đầu tiên trong đời ăn mứt quýt. Mứt quýt là mứt Bởi vì ai ngờ là người Việt Nam thì lấy nguyên một cái trái quýt rồi làm mứt rồi mình ăn vỏ luôn. Mà ai ngờ cũng ngon nữa. Ngon mà, cái đó tốt cho sức khỏe lắm luôn. Mà ăn mứt vỏ bưởi nữa. Chung là chúng ta đều sẽ chắc chắn là có được những cái kỷ niệm, những cái trải nghiệm rất là thú vị khi mà chúng ta ăn Tết tại Việt Nam. Thôi thì trước khi trò chuyện sâu hơn, chúng ta hãy cùng nhau đến với phần đầu tiên, đó chính là lớp học tiếng Việt căng thẳng. Em nhớ chuẩn bị ra cho đàng hoàng nhá. Hôm nay em nói là đưa bạn gái về để gặp mặt gia đình đấy. Biết rồi Yeah. Em sẽ chăm sóc khách quý một cách rất là trọn gói, đừng có lo. Ui, hình như có khách rồi. Đến rồi. Ship mời. Mời vào nhà. Chào. Ngồi đi. Chào bố của bạn Chào trai. cô ạ. Chào cô. Sinh nhật. Cảm ơn nha. Có thằng Công này, có thằng Cường này, có thằng Cường. Cương này. Bạn trai của cô tên gì? Em tên gì? Bạn trai của cô tên gì? Cuốn. Bánh cuốn à? Cô Ủa, đang đói à? What? Sao có con trai tên Cuốn à? Cuốn. Cương. C-U-O-N-G. Ê, Cương. cái U và O nó có cái này không? Có ư không? Rồi Đúng. Ok. Cương. Nhưng mà Cường là không có dấu hay là có số Huyền? Huyền. Ok. Thành Cường. Ok. Cương. Rồi. Bây giờ là cô tự giới thiệu về chính mình đi. Nói đi. Bạn tên gì? Bạn tên Con. tên Alushka Jansen. Alushka Jansen. Nói gì? Nói tiếng Việt đi. Alushka. Alaska. Bố biết cái thương hiệu cái may lại nhé, mình tu lại nhé. Tủ lạnh. Alaska. Tên Alaska không? Tại sao lại cháu có tên giống tủ lạnh vậy? Xin lỗi bố ơi, không phải giống tủ lạnh, là giống con chó, Con chó. Con chó Alaska. Giống con chó Alaska. Thế là bố của con Đúng. đã thích chó. Đúng. Nên đặt tên của chó cho bạn. Đúng rồi. Hóa ra là thế. Cũng khó hiểu xíu nhưng mà cứ tạm chấp nhận như vậy. Mà bạn tuổi con gì? Tuổi con gì? Tuổi chó, Cô tuổi là mèo, tuổi gì? chuột. Con không hiểu. Con sinh năm 1993. Gà, Nói gì? tuổi con gà. Tuổi con gà. Gà. Rồi. Tạm chấp nhận. Quê cháu ở đâu?
quê của con ở Nam Phi. Nam Phi à? Nam Phi. Xa lắm. Cái nước đấy là nó ở châu Âu hay là ở châu Á hay là ở châu Mỹ? Châu Phi. Châu Phi ở châu Á hay là châu Âu? Thì bố là này, bố nhớ cái vịnh Hạ Long ở đâu không? Vịnh Hạ Long. Vịnh Hạ Long ấy. Vịnh Hạ Long biết Dạ, biết. Quá cái vịnh Hạ Long ấy nó có cây núi. Qua Vâng. cây núi ấy nó có cây biển. Quá Vâng. cái biển nữa là có cái biển thứ hai. Vâng, Qua biển cái thứ biển hai. thứ hai nó có cây đảo. Nhưng mà cái đảo nó không phải Nam Phi. Cái đảo á? Mà quá cái đảo nó có cái Nói. cái đó đi cái tàu nữa, sau đó đi phải đạp xe nữa, sau đó tới Nam Phi đó. Nếu mà cô muốn lấy con trai của bố là cô phải hiểu cái câu nằm dâu. Cô hiểu không? Năm dấu. Nằm dâu. Năm dầu, năm dầu, năm dầu. Ồ. Dấu là gì? Cô là dâu. Con là dấu. Cô là dâu của bố. Ok. Biết dâu tây không? Dấu là Dâu tây. dấu tây. Con là dấu tây của bố. Đúng rồi, có Chính là xác. dâu tây của bố. Đấy, tuyệt vời. Rồi, Ok. có một câu hỏi rất quan trọng là bạn có biết nấu ăn không? Con biết nấu nhưng mà con nấu đâu cháy. Bởi vì con Cháy à? Cháy. Con là người ăn cháy trường. Mà chơi chuồng. Trường. Con là người không thích ăn mặn. À không ăn mà Không ăn ăn mặn. ăn chay ấy. Ăn chay. chay. Ăn chay. Ăn chay. rồi, ok. Vậy thì cô theo đạo Phật à? Không, con không là phà đá. Con không phải đá à? Thì tốt quá. Hai đứa quen nhau bao nhiêu lâu rồi? 6 năm. 6 năm. Có mây mưa gì về nhau chưa? Chưa hả? chúng ta yêu từ từ quá. Yêu từ từ quá. Rồi. Yêu từ từ Nè, quá. hôn nhau chưa? Một lần. Hôn chỗ nào? Mẹ. Không phải là hôn chỗ nào trên cơ thể, mà hôn ở đâu ấy? Ở đâu? Hôn ở đâu? Chúng ta hôn một lần khi chúng ta đi xem phim. 6 năm quen nhau mà chưa gì với nhau. Thế là liệu cô ấy có vấn đề không? Cưng nói cho con chúng ta không có được hôn trước con gặp bố. Trước khi Trước khi con- cháu gặp bố là không Không có được hôn. Anh nói cho con không có được hôn anh khi con chưa gặp bố mẹ của anh. Và Thế là- tối À nay- bố chứ không phải tối nay- bố mẹ. Hiểu rồi. Bố mẹ. Ê, Bây giờ thế này này, cô muốn là làm dâu trong nhà của bố là cô phải có khả năng nói tiếng Việt ít nhất là một mức độ nào đấy. Vậy thì xin mời cô là đọc lại mấy câu này thử xem ha. Ok. Vâng. Lúc nào lên nơi lại nơ về lắm lân nên lỡ y nước lỡ. Cô đọc tiếng Anh rồi này, thì bảo cô đọc tiếng Việt. tiếng Việt đi. Con đọc tiếng Việt. Ở đâu? Ở chỗ nào? À xin lỗi. Ok, Nói lại, nói lại. con đọc lại. Lúc nào lên nơi lại nưa Nưa là gì bố nhỉ? lại nưa lại nưa Còn đến nữa. về À, làm lân Đồng nói. làm lân nền lỡ lửa. Lưu ý. lưu ý Điều ấy. lưu ý nước lũ Lúc Nước lũ. lũ. nước lũ. Lúc ok, tạm hiểu. Rồi. Cô hiểu. Ok, cái này chưa lưu loát cho lắm nhưng mà đại loại cũng hiểu được. Ok. Hey. Ok, Hey, xin làm lỗi, gì đây? xin lỗi, Làm gì? nhưng mà con đang tin câu nhỏ lắm. Không được tìm cậu nhỏ của người ta. Cô ơi, con nói xin lỗi trước, con đọc nha. Xin lỗi trước, sao tụi mày học? Dễ thương. Ok. Ngoan. Lăng nần, Lợn. lăng nần, Lăng nành.
Lần này. Lợn nái. Lợn nải. Năm nay. Năm nay. Lọt lòng. Lót lòng. Lúa non. Lửa non. Năng lửa. Năng lửa. Nản lòng. Năng lòng. Lão nông. Lào nông. Nước nở. Nức nở. Lấy nông. Lấy nông. Nia về. Nia về. Ok, bây giờ Khô quá. Alaska, go. Lần năn lần này năm này lột lòng lừa non năng lừa năn lòng lào nông nước nọ lại. Ôi, nó lại bắt đầu nói tiếng Anh rồi. Thôi, bỏ đi. Dẹp. Rồi. Bố ơi, con hỏi bố có một cái nữa bởi vì cái này là Rồi, đủ rồi. Giỏi. Đừng cố quá. À, Cái gì mà nó khó quá thì bỏ qua đi. xin lỗi Rồi. con chứ. Bố rất là vui được gặp cô ngày hôm nay. Thế là cô có biết cách để chúc Tết không? Cô chúc thử bố chúc Tết. Ok, con muốn nói cho bố luôn luôn đẹp trai và luôn luôn có tiếng nhiều và có cô gái yêu bố nhiều. Cô gái yêu bố nhiều. Ôi, hay nhỉ? hey, cái đấy nhạy cảm lắm. Đấy thì không sao, mẹ không có nhà bây giờ thì ok. Ok. Và bố có mạnh quá. Bộ mạnh quá. Mạnh khỏe. Mạnh khỏe. May mắn luôn luôn. Luôn May mắn, luôn may mắn. Đây cảm ơn. đẹp. Cũng được, Chúc rất cũng đẹp. được. Chấp nhận. Vâng. Nhưng mà cô làm bánh chưng bao giờ chưa? Đã gói bánh chưng Việt Nam. Bánh trứng con nghe một bà ở đường nói bánh trứng. Bánh chưng, bánh giò. Bánh chưng. Cô biết mua bánh chưng ngoài đường. Thế thì được rồi. Nhưng mà chắc không biết gói đâu. Chúng ta sẽ dạy ấy. Chúng ta sẽ dạy không sao. Rồi, Alaska. Tôi thấy bạn rất đàng hoàng, rất dễ thương và cũng biết nhiều về phong tục của chúng ta. Vào dịp Tết là cô nhớ về nhà của bố nhá. Và chúng ta ăn chung. Ok, rồi. Đúng rồi, và cô có thể có cơ hội để chúc Tết cho bố. Ok, con có vui lắm. Thế thì mừng quá rồi. Cảm ơn và hẹn gặp nha. Ok, bye bye nha. Rất vui gặp. Ok. Bố Rồi, nhé. rất vui gặp. Xin chào nha. Bye bye. Ok, bye. Ok. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau đến với chủ đề của ngày hôm nay. Chủ đề của ngày hôm nay nó sẽ quay ngược thời gian lại một chút xíu, là đến với lại cái đoạn mà chúng ta ăn Tết á, thì chắc chắn là sẽ có rất là nhiều những cái câu chuyện vui cũng như những câu chuyện dở khóc dở cười. Vậy thì những câu chuyện dở khóc dở cười nào khi mà chúng ta đón Tết tại Việt Nam? Mọi người nhớ chính xác là cái lần nào là cái lần đầu tiên mọi người ăn Tết ở Việt Nam? Alaska, ở sau Việt Nam 6 năm mà năm nay năm thứ 7 rồi. Em ăn Tết Việt Nam bao nhiêu lần rồi? Em celebrating ăn Tết vả lắm. 3 lần. Một lần em về Thái Lan cho 2 tuần. Và một lần sau em về Phú Quốc. Và Tết ở Phú Quốc quá đẹp. Nhưng mà cá ở đó mắc quá. mắc hả? Cá Quá. mắc hay là Dạ, mặn? con cá. Lần ba em ở Nha Trang luôn bởi vì em hết tiền rồi. Hết tiền Em gặp bạn của em và gia đình của bạn em ở Nha Trang. ăn Tết chung với gia đình Việt Nam. Dạ đúng, em có vui lắm bởi vì em thấy nhiều người vui. Và em thấy nhiều người vui gia đình, nhiều người yêu nhau và uống bia nhiều. Thế còn mọi người thì như thế nào, Brian? Brian là người Việt nhưng mà từ đó giờ khi mình ăn Tết ở Mỹ bên gia đình của Brian thì mình chỉ giống như là một ngày nguyên gia đình ăn chung thôi. Brian chưa cảm nhận được cái Tết phải như thế nào. Không có nghỉ học, không có nghỉ làm gì hết á. Đúng rồi. Và Brian sau Brian về Việt Nam, Brian ở Việt Nam được 4 năm rồi thì 3 năm đầu tiên Brian cũng không có ăn Tết.
Thì năm ngoái Brian có về Biên Hòa với một em trai ăn Tết ở nhà của bạn đó. Ôi vậy Thì- quê thế này vui chết luôn. Đó là lần đầu tiên Brian bao giờ ăn Tết kiểu như đúng kiểu người Việt luôn á. Thì Brian thấy rất là vui. Mình sẽ mỗi ngày đi ra ngoài đường, có một điều Brian rất thích nhất đó là mình sẽ ăn hạt dưa. Hạt dưa. Hạt dưa. Thì nguyên all day mình ăn hạt dưa liên tục luôn. Tại vì bên Mỹ cũng không có hạt dưa nên là cái vị rất là thú vị với Brian. Mình có đi qua từng nhà gia đình của bạn đó Chúc Tết. chúc Tết rồi cũng gửi lì xì. Thì Brian thấy rất là thú vị và sau đó Brian cảm nhận là mình đã lên một mức giống như mình được hơn, mình là một step lên một người Việt á, ý là mình đã thành một Là cảm thấy mình là một người Việt Đúng rồi. hơn so với ngày xưa. đúng rồi mình đã được bước lên một step. Tốt quá. Thế còn Sejun? Bên Hàn cũng là ăn Tết ta. Là tại vì theo âm lịch. Với lại lúc mà Sejun còn nhỏ thì cũng giống như Việt Nam. Tức là vào đúng ngày Tết là mùng 1 thì mặc đồ đẹp và mới và cũng cho lì xì luôn và là nhưng mà chỉ có mỗi nhà là nó ăn chơi hết ở ngoài chợ hoặc là ở ngoài cửa hàng gì đó là nó đóng cửa hết luôn. Đóng cửa hết. Lúc trước Hàn Quốc cũng vậy nhưng mà bây giờ thì đã khác nhiều rồi. Tức là bây giờ thì người ta nghỉ ít ngày rồi đi làm với lại nói chung là Nghỉ bao nhiêu ngày? 4 ngày, cỡ 4 ngày đó. Thì đó là những cái cảm xúc của các bạn ở nước ngoài khi đến Việt Nam và họ chắc chắn là cũng sẽ có những cái câu chuyện riêng. Thôi thì bây giờ chúng ta hãy cùng nhau lắng nghe những câu chuyện không chỉ đến từ các bạn nước ngoài mà còn của Việt Nam nữa để coi là họ ăn Tết như thế nào nha. Câu chuyện đầu tiên, tránh gặp họ hàng vì sợ bị truy vấn. Thì chắc là cái biết này là ở đâu cũng có. Cái này để coi coi là bị truy vấn về vấn đề gì. Quan đó. trọng là vấn đề gì nè. Về tại sao chưa lấy vợ, tới bao giờ mới lấy vợ, Tại sao là chưa có con? Bạn trai đâu? À. Người yêu đâu? À. Rồi kiếm được nhiêu tiền? Lên chức chưa? Có dự định gì chưa? Mua nhà chưa? Mua xe chưa? Và trong tất cả cái tội đó, cái tội nặng nhất là tội chưa lấy vợ. Không có cái tội nặng nhất là tội chưa lấy vợ. Đúng. Anh có vẻ đồng ý với Dạ đi. Năm nào cũng thế. Khi nào lấy vợ? Sao chưa lấy? Ở Ba Lan cũng bị Tất cả mọi người. Ủa em tưởng ở phương Tây người ta không để ý tới những cái vấn đề đó chứ. Có luôn hả? Nếu mà là người lạ thì không quan tâm, nhưng mà gia đình thì lúc nào cũng phải quan tâm. Hàn Quốc có hỏi cái đó không? Quốc thì để ý nhiều lắm. Để chịu không? Nhưng mà thật ra nhá, mình hay nói rằng đây là những cái câu hỏi mà bởi vì là quan tâm nhau cho nên mới hỏi. Nhưng mà thật sự là đối với cá nhân Bảo thì bạn cảm thấy rằng đây là những câu hỏi làm tạo áp lực và làm cho cái Tết nó mất vui. Bởi vì đây là cái chuyện thực ra cuối cùng là vẫn là câu chuyện cá nhân của mỗi người. Mà tại sao cứ năm nào đúng cái dịp này là cứ bị hỏi hoài, mà đâm ra là cuối cùng áp lực tới mức mà phải có những cái dịch vụ giống như là cho thuê bạn gái hay là cho thuê bạn trai. Hóa ra là chuyện này nó phổ biến tới như vậy hả? Cái cứ tưởng là mình may bị hoặc là chỉ có những người ở Việt Nam bị. Ở đây có ai từng bị như vậy rồi giơ tay? Ô trời, quá trời đất vậy. Ai mà chuẩn bị? Con. Chả ai hỏi em cả. Tại vì không ai hỏi thì nên mình cái thèm cảm giác là muốn được hỏi, nhưng mà không ai Mà nhiều hỏi khi mình cũng nói chuyện nó gợi gợi ra cho người ta hỏi mà người ta Vậy là không mình cho nên à. trao đổi vị trí cho nhau đấy. Anh có thể thuê em được không? Chỉ đến tới năm sau. Phải hơi xấu hổ khi kể ra câu chuyện này bởi vì đã từng có một thời gian rất dài là May đã cứ tới Tết, một là trốn trong nhà nằm ngủ suốt từ 30 cho tới mùng 6 Tết đi làm lại, hai là từ ngày mùng 1 xách xe ra khỏi nhà đi thẳng tới Nha Trang, Vũng Tàu, Mũi Né về đi luôn tới ngày mùng 4, mùng 5 mới về nhà. Bởi vì trước đó là cứ mỗi lần Tết thì ok sang thăm họ hàng, thì ngoại trừ cái chuyện là mình không nhận được lì xì nữa thì còn có một chuyện nữa là luôn luôn có câu hỏi là thế con có người yêu chưa, con tính bao giờ lấy vợ, con lấy vợ sớm đi, ba con cũng hơi già rồi, ba con cũng chỉ mong có cháu thôi. Sợ không, con cũng chưa có vợ, con cũng chưa muốn lấy vợ đâu, con nên lấy vợ sớm, con có thấy ba con già lắm rồi không hả? Nhưng mà con chưa có ai để lấy cả, con hãy kiếm đi, con kiếm vợ lẹ đi, chứ con làm trong cái ngành đấy thì con quen bao nhiêu là cô gái đẹp, tại sao không kiếm lấy được một cô về? Tức là khi mình trả lời một câu sẽ luôn luôn có một câu tiếp theo, mình trả lời một câu luôn luôn có một câu tiếp theo. Đề xuất là in ra cái card visit nói là con chưa có vợ, con chưa bạn gái, thì bác cứ từ từ, đừng có hỏi nhiều quá. Dạ xin cảm ơn bác, rồi tư phát. Ai là
tháng. Con có Rồi, nếu muốn mà bác giới nói thiệu được cho rồi. con một cô gái không? Bác có biết cô này ở đây rất là xinh này, bác giới thiệu cho con nha. Con không cần bác giới thiệu, xin cảm ơn ạ. Con nghĩ nhanh hơn là sắm cái áo thun in lên chữ no fashion. Đó cái no, đó giày vô nguyên Tết. bộ Tết luôn. Nguyên bộ Tết, áo đỏ chữ no fashion thôi, nhanh. Không trả lời luôn chứ con chưa có vợ, con nghèo lắm. Dạ, Con chưa có nhà, chưa có xe, chưa có gì hết. Con chưa vợ, chưa nhà, chưa xe, lương tháng không biết lỗ. Bởi vì là mai mốt mà ai mà bán áo á, bán tới áo. mùa Tết là phải ghi là Tết này vẫn còn ế. Nhưng mà thật ra cái này là vẫn là cái chuyện mà đơn giản bình thường thôi nha. Có những gia đình là bị căng thẳng luôn á. Tại sao giờ này 30 rồi mà chưa lấy chồng? Tại sao 30 rồi mà chưa lấy vợ? Ở đâu? Liệu rằng là có vấn đề gì về giới tính hay không? Liệu rằng là có còn thương ba mẹ hay không? Trời ơi, bị áp lực luôn á. Mà coi như là bị ghép vô cái tội là bất hiếu luôn á. Bất hiếu là cái chửi nặng nhất trong tiếng Việt. Đúng. Mà tiếng Anh bị là như vậy luôn. dịch ra tiếng Anh thì không hiểu là cái gì. À. Rất là tội nghiệp người Việt Nam. Mà trong khi đó mọi người không hề biết được rằng cái ý nghĩa chính xác của Tết là gì hết. Tết là viết tắt của ba chữ tôi ế tiếp. Hiểu không? Ám ảnh mang tên bánh chưng. Tên Mày bánh chắc chưng là là ăn bánh chưng nhiều quá bị nè. Chắc chắn. Ai ăn bánh chưng nhiều quá mà sợ luôn vậy? Bánh Mà chưng. cái đó chuyện của Nam, lần đầu tiên là Nam ăn Tết ở Việt Nam là ở Hải Dương, cách đây khoảng 8 năm. Và lúc đó là ăn Tết ở nhà của gia đình của một bạn thân người Việt Nam mình gặp ở Séc. Và bạn ấy mời mình vào nhà và nấu bánh chưng. Và cái đó rất là thú vị vì phải nấu ở trong cái nồi rất là lớn. Đúng rồi. Và phải thức cả đêm vì sợ là phải nấu ở ngoài đường và sợ là người ta sẽ đến và ăn trộm. Thì phải thức cả đêm và đánh bài. Và mình nhớ là bọn mình chơi cái trò chơi gọi là bà bích. Và lúc đó thì tiếng Việt của Nam rất là tệ và chưa biết cái quy tắc của cái trò chơi. Thì mình bị thua suốt và họ bắt mình quỳ, phải quỳ cả đêm. Mà sau đó thì có quá nhiều cái bánh chưng luôn. Thì bọn mình ăn bánh chưng luộc, nguội, chiên nguội, sau đó luộc lại. Sau đó thì bị hư một chút rồi thì luộc lại rồi chiên lại thì vẫn ăn được. Như vậy là Thôi đâu có luộc đâu. cả tháng sau Tết thì vẫn bị bắt ăn cái bánh chưng đó. Nhưng mà thực tế là ngày xưa khi có chiến tranh thì tất nhiên là bánh chưng rất là ngon, là có thịt, có gạo, có đậu. Nhưng mà bây giờ có tôm hấp, bia hay là chả cá lá vòng thì ăn bánh chưng để làm gì, cái đó không có gì đặc biệt lắm. Cái đó là cái truyền thống thì mình hiểu. Nhưng mà đối với mình thì ăn cái đó là như là bị tra tấn luôn. Buồn quá. Thật ra là cái đó là tùy mọi người thích hay không thích thôi. Chứ nhà em là có thích bánh chưng không? Thì thích mà. Cái bánh chưng bánh dày đã tượng trưng cho trời và đất, là một cái phong tục của người Việt Nam từ rất là lâu đời rồi. Và khi mà Tết đến là tại vì thường là khi một khi đã nấu thì không thể nào mà nấu 1-2 cái được, mà một khi đã nấu phải nấu cả một cái nồi rất là to để về rồi sau đó là phân phát cho những người thân trong gia đình của mình, rồi sẵn tiện nếu mà còn dư nữa là lại tiếp tục tặng cho bà con làng xóm. Mà mình tặng cho người ta thì kiểu gì người ta cũng sẽ tặng lại, cho nên là nhà gần như là đầy ắp bánh chưng. Mà thực ra là chỉ có mùa Tết ăn bánh chưng với củ kiệu mới thấy ngon, đúng không? Thì đó là một cái món mà có ý nghĩa. Không, cái cảm giác luôn, cảm giác là chỉ là ngày Tết ăn mới thấy ngon thôi, chứ còn bình thường mà rủ đi ăn bánh chưng củ kiệu không phải ăn hết trơn á. Thật chất quá. Cho nên là mọi người gần như là rất là trông đợi vào tới cái dịp Tết để mà được ăn bánh chưng. Mà không, mà cũng phải thông cảm với Nam một cái điều là nếu như mà ăn 1-2 ngày thì không sao, chứ mà ăn còn cái ngày thứ 5 Đúng rồi. sau Ok, lúc đó là có thể cũng ngán hết. Mà tại vì đó, cái cảm giác giống như Brian cũng chia sẻ là cứ phải đi từ nhà này qua nhà kia, mà nhà nào cũng y như nhà nào, không hề có bất kỳ một cái món nào khác hết, mà chỉ bày như đó thôi. Rồi chả lụa, ở ngoài Bắc thì còn có được thịt kho, rồi còn Đông. Việt Nam là thịt kho hột vịt. Đúng rồi, thịt kho vịt ngon. Rồi Canh đông này, canh măng này, nêm này, giò là chả. Nói chung là đi mâm nào cũng y hệt các món giống hệt nhau. anh đi là cái người mà coi như là đã rất là nhiều năm ở Việt Nam, mà chắc chắn là ăn Tết cả miền Bắc với miền Nam luôn rồi, đúng không anh? Thì anh cảm thấy là anh thích cái không khí hoặc là cái món ăn ở cái vùng miền nào hơn? Món nào cũng thích, nhưng mà đặc biệt đấy là mình hay ăn Tết nhưng mà lúc nào rảnh mà không cần làm việc. Mỗi lần mà rảnh thì sẽ về Hải Phòng ăn Tết ở nhà bố mẹ nuôi. Thế là mẹ làm mấy cái món chả mực này nọ ấy, mà nó rất là chả rươi rồi
Tất cả mọi thứ ngon nhất ở Hải Phòng ấy. Nhưng có một phong tục ấy mà mình rất là thấy choáng ấy. Lúc mà lần đầu tiên mình về Hải Phòng ăn Tết, thế là đến hình như là mùng 2, lần buổi trưa, mẹ bảo là rồi con, bây giờ lên tầng 5 xin cơm của bà. Rồi mình cứ mẹ đang nói cái gì đây? Bà chết từ lâu lắm rồi mà. Thì trên cái bàn thờ ấy, mẹ đã đặt cơm ấy từ sáng giờ ấy để bà ăn trước. Bây giờ con lên xin của bà mang xuống cho mình ăn. Mẹ đang nói cái gì đây? Cho người đã qua đời ăn trước, sau đó mình mang xuống, sau đó mình ăn là sao? Bảo là thì 30 Tết là phải mời tất cả các tổ tiên về nhà rồi ăn Tết chung với nhau. Rồi chỉ là cái linh hồn của người ta đúng không? Sau đó là ok, ngày nào cũng phải cho người ta ăn trước, bởi vì người ta là tổ tiên, người ta cao hơn mình thì phải cho ăn trước. Sau đó là ăn xong thì mình mang xuống mình ăn, thì đây là cái lộc của người ta, thì cuối cùng là mình ăn chung với nhau thì mọi thứ sẽ tốt đẹp. Mình cứ nhìn vào rồi lên tầng 5, nhìn thấy đúng là cái bàn thờ ấy 3 mâm to như này này. Sau đó mình cứ biết xin như thế nào đâu thì cứ là bà ơi cho con xin cái cơm về nhá, hy vọng là bà đã ăn xong rồi thì bây giờ cháu ăn theo nhá. Lấy mang xuống, mẹ hỏi là xin đàng hoàng chưa, hình như thế. Biết thế thôi. Việt Nam hay ha, Tết không những là gia đình còn tụ họp lại với nhau, nhưng mà còn ăn chung với tổ tiên nữa. Nhớ luôn những người đã khuất. Mà cái này chắc là chỉ có ở Việt Nam các bạn mới thấy cái này thôi đúng không? Ở bên Hàn, ở Hàn Quốc có. Ở bên Hàn cũng để cái để đồ cái gì ta, cái bàn thờ hả? Cái bàn thờ là xin ta để mấy cái đồ mà cho bà ngoài hoặc là ông ngoài mà đã mất mất ăn trước. Bên Hàn cũng thắp nhang với lại cũng để đồ, nhưng mà để đồ theo cái thứ tự tiếng Hán là hòm đông bạch tây. Tức là cái đồ mà hòm thì nó để cái phía đông, rồi cái đồ vậy là có như là quy chuẩn của nó. cá mà cá trắng hoặc là trái lê và cơm như này thì bạch tây đúng không? Thì để phía tây thế này. Coi như là nó sẽ là cái món nào phải đặt ở cái vị trí đó chứ không được đặt. Có cái phong thủy. Nhưng mà cái này thì đã hiện đại hóa rồi, cho nên là gần đây thì không ai mà để cái thí dụ mà cái trái hồng với lại cái trái táo và trái táo, nhưng mà bây giờ thì để cái choco pie hả? Cái choco pie nó cũng cái màu độ đó, tại vì bà thích cây đấy, bà để cây đấy. Hợp lý hơn. Khóc ngon lành về nhà bạn trai khai xuân bằng thịt chó. Chó là con chó. Chó. Đây. Em hay gặp mấy chuyện anh quá ha. Về Tết thì em có 3 câu chuyện để kể. Câu chuyện đầu tiên đó chính là sinh nhật của em luôn luôn vào Tết. Tết 1 đầu tháng 2. Thế nên có hôm á, sinh nhật vào đúng mùng 1 Tết luôn. Rất nhiều người gọi chúc mừng năm mới, xong dập máy. Cảm thấy rất là tủi thân mà không có quà luôn, mà thời điểm nó không một quán hàng nào mở, mà mở thì cũng rất là đắt. Không thể nào mà mời tất cả mọi người đi ăn. Thế là nói chung là sinh nhật nào cũng buồn. Nó tủi thân lắm, có những hôm kiểu mua bánh sinh nhật về xong tự happy birthday xong khóc rồi ngồi thổi nến. Không, em kỳ cục lắm luôn á. Em điện ảnh quá ha, mua bánh về ngồi tự thổi. Rất là điện ảnh. Rất điện ảnh. Cái Tết buồn hay không? Rất buồn. Câu chuyện thứ hai. Câu chuyện thứ hai là về câu chuyện lì xì. Em có một chị gái, chị sinh năm 90. Thì em thì trông già hơn chị em rất là nhiều, to hơn chị em nữa. Thế nên là cái đợt đó là mấy năm trước, em và chị em cùng đi xuống quê, xong gặp mọi người chị em được lì xì, em không được lì xì. Xong tất cả mọi người đều bảo là em lớn rồi, em đi làm rồi, tại vì em đi làm từ trước đấy rất là lâu rồi. Thế mọi người lì xì hết, chị em không được lì xì. Em rất tủi thân, em quyết định năm sau em phải ăn mặc trẻ con, buộc tóc hai bên. Thế là sang năm sau em mua sẵn một bộ đồ màu hồng, em tết tóc hai bên, em mua cái túi kiểu đeo đựng lì xì giống trẻ con này. Và cuối cùng là cũng thời điểm đó thì là em đã tốt nghiệp đại học rồi, thế nên là tất cả mọi người biết như thế, mọi người không ai lì xì luôn, mặc dù em có cơ sừng làm nghé. Coi như anh đầu tư mà lỗ vốn đó. Gì với một bao lì xì mà em ghim nguyên một năm luôn. Em dành cả thanh xuân để ghim cái đó. Đúng rồi. Em thật hiện ảnh. Và câu chuyện thứ ba là câu chuyện chính. Thì em có đi, hồi đó thì có đi về quê, đi cũng khá là xa, thì đi cùng cả một hội bạn nữa.
Thì đi về thì là tất cả các cô dì chú bác ở đấy đều rất là chào đón các bạn, mà các cháu vào đi, ngồi đi, ăn đi, uống đi, thì để chờ dọn cơm ra. Là dọn ra 3 mâm, tụi em ngồi hết xuống ngồi để xem có món gì, sao em nhìn tia thẳng luôn được mấy cái đĩa đó. Thế sao em hỏi là đây là cái gì đấy ạ? Thì sao mà thì cho đấy ăn đi. Em kiểu vâng thôi mời mọi người. Đó, thế sao em đứng, em đi ra ngoài em khóc. Tại vì em em chưa có thử và em rất là yêu thương động vật, thế nên là em không có thích. Mà mình cũng không thể nào ngồi ăn để ăn chung các món xung quanh được, tại vì mọi người sẽ gắp đũa kiểu gắp vào thì mình cũng không chịu được. Nhưng mà bản thân mình biết là mình như thế cũng rất là mất lịch sự. Đó, thế nên là không còn cách giải quyết nào khác là phải tự đi ra ngoài để tách ra. Không mà mình mà ở đấy mình khóc hoặc là mình bù lu bù loa lên thì lại rất là mất lịch sự, trong khi là đấy không phải là nhà của mình nữa. Hiểu cái cảm giác đó, cảm giác rất là khó chịu đúng không anh? Anh hỏi một câu hỏi hơi tế nhị xíu. Dạ. Là em yêu động vật, Dạ. em yêu con chó. Vậy thì cho hỏi là có yêu con heo không? Em tuổi lợn nè. Đó, nhưng mà không muốn ăn thịt chó nhưng mà vẫn ăn thịt heo bình thường đúng không? Dạ, tại vì em nghĩ là đó quan điểm của mỗi người thôi. Còn đối với em thì pet với cả gia súc là hai cái khái niệm khác nhau. Thì tất nhiên là đó cũng là động vật, nhưng mà pet thì nó đã liệt vào những cái loại động vật nuôi. Và thực ra thì trên thế giới thì cũng còn chỉ có một vài nước là vẫn ăn thịt chó mèo thôi, thế nên là Mà bên Hàn thì cái con chó nó cũng phân ra nó hai loại, là một loại là nó để giống như là pet, là cái đó là bằng tiếng Hàn thì kyun gì đó. Rồi cái để ăn thì cái đó cũng phân loại riêng, tức là hai từ khác nhau. Hai từ khác nhau. Là cái mà để ăn thì gọi là khu, để ăn thì gọi là kyun gì đó. Nói chung là cũng tùy quan điểm của mỗi người, nhưng mà nếu mà đầu năm mà ăn mấy cái món lạ thì cũng thấy ớn ớn nha. Thôi cái chuyện gì khó quá đầu năm bỏ qua, câu chuyện dừng lại ở cái chỗ không được lì xì là vui rồi em nhé. Xăm hay không xăm nói một lời, chuyện bà Tám mua duyên đầu năm. Vô. Vâng. Ủa mọi người giật mình hả? Dạ vâng. Và sau đây em xin kể câu chuyện của em vào năm lớp 12 của em. Khoảng thời gian đó thì em cũng tự công nhận là em trẻ trâu khi mà đòi đi xăm hình, xăm mũi tên. Ngắn lắm mọi người, ngắn như đây. Mà xăm ở đâu? Dạ ở cổ tay. Dạ. Thì khi mà ngày mùng 1 xuống chúc Tết dưới nhà nội thì có một bà cô họ hàng rất xa. Đại xa bác dữ bắn lắm. không tới. Lúc đó tới thì cũng lì xì cho em, thì thấy cái hình xăm của em thì mới nói là trời ơi, con bao nhiêu tuổi mà con xăm vậy? Em nói dạ con lớp 12. Lớp 12 mà xăm? Trời đất ơi, con không biết có mấy thằng tù nó mới xăm không con? Mấy thằng tù nó mới xăm không con? Trời ơi con ơi, là con đánh mất tương lai của bản thân mình rồi. Con làm như vậy thì làm sao mà trời ơi cái tương lai con tươi sáng được. Trời ơi con nhìn đi, con vừa nhuộm tóc mà con vừa xăm là bảo đảm con học ngu. Xong rồi cái em không gì sao chịu dữ cho ta, hết năm chờ mới mùng 1. Xong rồi cái giống như là mẹ em cũng nghe, xong mẹ em nói ủa sao vậy? Ủa con chị xăm chị không nói gì hết hả? Trời ơi gặp con em đuổi ra khỏi nhà. Xong rồi em mới suy nghĩ trời ơi tự nhiên hình xăm đâu có liên quan gì đâu, tại vì thời điểm đó là em học giỏi văn cũng dạng nhất trường á. Xong em nói trời, con nói thiệt với cô á, con xăm mà thật ra con vẫn học giỏi bình thường. Đó là bây giờ thôi con, còn sau này nè con đi ra đường người ta sẽ nói con là hả? Cô hồn các đảng. Mà ngày đầu năm luôn. Trời, đúng ngày đầu năm luôn. Xong cái mẹ em mới tức quá. Mẹ em nói chừng nào cái chỗ mà xóa xăm nó mở cửa tao dắt mày đi liền. Xong rồi dắt tới chỗ xóa xăm thì mẹ em nói em ơi em xóa giùm chị cái hình này của bé đi, nhiêu tiền em. Xong rồi cái chị nữa nói dạ với cái kích thước của bé như vậy thì giá xóa xăm là 20 triệu. Mày xăm nhiêu tiền? Dạ 500.000. Dẹp đi về. Nghĩ sao vậy? Anh cũng hơi bất ngờ là em bị la cái ngày đầu năm. Tại vì thường đối với Việt Nam á, cái ngày đầu năm là cái ngày mà rất là kiêng kỵ trong cái việc là nói những cái lời không tốt. Người ta nói là cái ngày đầu năm là luôn luôn nói ra lời hay ý đẹp thôi. Mà còn cái này là cái chuyện mà còn chửi, mà chửi quá thì chửi vậy nữa. Thì có đó là một cái điều có thể nói rằng là cực kỳ kiêng kỵ luôn á. Mọi người có bao giờ bị la, bị rầy vào cái ngày đó không? Em bị một cái đó là đầu năm em cầm cây chổi em quét rác trong nhà ra ngoài đường. Thì sao em không biết, cái này chắc các bạn ở nước ngoài chắc không biết vụ này thì rồi. Em cầm cái quét đó. Anh có cảm giác em như người nước ngoài luôn. Chuyện quét nhà ngày đầu năm cũng không biết luôn. Em không có biết đâu, thì kiểu như là mọi người đầu năm chơi lô tô rồi ấy, cái cá hộp dưa dục
thì em thì cái dơ là em quét, em quét ra thì đây bà ngoại mày làm cái gì vậy, làm vậy muốn nguyên năm không ăn uống gì hết hả? Cái xong cái mình cũng kiểu như là đúng không? hả? Hiểu không? Ngày Tết là mùng 1 Tết là không có được quét. 3 ngày luôn anh. 3 ngày luôn. 1, 2, 3 luôn. Ngày 1, ngày 2, ngày 3 là không có được quét ra ngoài. Quét rồi quét vô trong. Nhưng mà cái văn hóa này là văn hóa nhà hay là văn hóa Chung luôn. Ở Hàn Quốc có. Tại bên Hàn Quốc là cũng gần giống với cái này luôn nhưng mà không giống y chang. Mà là cái đó là ví dụ con chim nó vào làm cái tổ của nó. Trong nhà thì bình thường thì thường ngày thì đuổi nó ra, tại vì nó có ở là nó làm tổ chim rồi nó có ở là nó làm có mang cái gì vào rồi nó làm dơ hoài thế này. Nhưng mà trong cái đầu năm thì bên Hàn cũng nếu mà rủ con chim vào rồi nó làm cái tổ thì nó cứ để đó là may mắn trong 3 ngày. Rồi sau đó thì sau 3 ngày không phải 3 ngày đâu mà không biết là bao nhiêu ngày, nhưng mà cảm giác tôi thuê cho nó rồi, thuê cho nó thì nó không có đám tiền thì nó đổi sang như thế. Mà bây giờ thì Nam ở nhà 2 tuần rồi, một mình vợ đi vắng rồi, có nghĩa là Nam tổ chức Tết 2 tuần rồi, về 2 tuần chưa quét nhà gì. Nhà em đông con cháu quá, thôi em cầm ví anh luôn đi cho xong. Của Sejun đó. Sejun hả? À là nhà nhà lì xì rồi đúng không? Đúng rồi, lì xì. Cái việc lì xì, cái quan trọng là cái vấn đề là lì xì. Tại vì nhà vợ thì số lượng cháu Sejun cảm thấy là nó gần 50 người đó, 50 cháu đó. Không biết, nhưng mà tại vì mỗi lần tới lúc mà cái phải lì xì cho các cháu thì các cháu không biết là đến từ chỗ nào mà xếp hàng dài thì nó tới chỗ ra ngoài nhà luôn mà 50 người rồi thì mỗi người 20 hay là 50 nhiều và là ví tiền thì nó hết tiền luôn. Lấy mấy triệu rồi mà nó cũng hết tiền. Nhưng mà Sejun có hiểu là tại sao lại có cái phong tục đó hay không? Sejun thì cũng không biết lý do, là bên Hàn Quốc thì cũng có lì xì nhưng mà cũng tới giờ là cũng không biết tại sao phải lì xì cho các. Người ta làm nên Sejun cũng làm theo, và Sejun cũng lúc còn nhỏ thì nhờ lì xì nên bây giờ thì trả. Thực ra đó là giống như là mình cho lộc đầu năm thôi, mà người ta nói đầu năm á là nên cho ra càng nhiều thì sẽ nhận về càng nhiều. Đấy, có lý. Cho đi sẽ được nhận lại, và đặc biệt là cho mấy đứa bé nhỏ để mà cho nó vui. Trước khi lì xì là mấy đứa nhỏ nó sẽ phải chúc, gọi là mừng tuổi á, là chúc ông bà năm sau là sẽ có được sức khỏe, rồi có được tiền bạc, rồi có được thành công gì đó, chúc cô chú như vậy. Thì khi mà nhận được những cái lời chúc đó từ con cháu thì mình cũng phải cho lại một cái gì đó. Bà em bảo á là thật ra cái giá trị của cái bao lì xì mang lại là cái bao lì xì màu đỏ đúng không? Thì cứ hồi nhỏ là cứ đứa nít nào mà có nhiều cái bao đỏ thì đứa đó sẽ thật may mắn. Tức là càng nhiều người cho thì bao đó, đỏ là thì sau giờ này thì bắt đầu giá trị bên trong nó quan trọng hơn. hồi xưa là chỉ cần bao đỏ thôi chứ không cần giá trị bên trong. Nói về cái chuyện lì xì ấy, về chuyện tiền ấy, là bây giờ nó rất là nhạy cảm. Bởi vì sao? Bởi vì nó mình Đạt cũng đồng ý là cái chuyện cái bao lì xì nó quan trọng hơn là cái số tiền bên trong. Nhưng mà bây giờ bọn trẻ con nó bị thương mại hóa quá, đúng không? Và mình người lớn thì cũng chạy đua vũ trang quá, đúng không? Thậm chí là mình đây là cái bản thân mình phải làm. Đấy là Tết mình phải phân loại ra là bao nào là bao nhiêu tiền, rồi xếp, rồi như thế nào đó đánh dấu. Thực ra mình Đạt thấy cái đấy là một thứ mà có lẽ nó không được đẹp như ngày xưa nữa, và có lẽ là mình nên thay đổi. Lời mời cao hơn mâm cỗ, mỗi bữa ăn cơm mời mọi người cũng hết năng lượng luôn. Cái này là chắc là phong tục ngoài Bắc nhiều hơn. Chuyện là em ở miền Nam thì em ra ngoài Bắc với bạn em chơi. Ở trong miền Nam á là ví dụ như mọi người dọn thì là trước bữa ăn thì mọi người sẽ cùng nhau xuống làm, xong rồi đem lên bưng. Mọi người ăn cơm xong rồi ăn. Còn khi ra miền Bắc thì lúc mà em xuống phụ thì thôi ngồi đó đi, ở còn phụ ngồi đó, xong cái mà lên em cũng kêu mời mọi người ăn cơm thì em nhận được một lời: mày nói chuyện với ai đấy? Đầu năm nha anh. Quê, rất là quê luôn, kiểu như là mình hả, em làm gì sai hả? Cái xong rồi em hỏi bạn em cái kiểu, xong thì thật ra ở ngoài đó bạn mới bảo là ở ngoài Bắc á là khi mà ăn á mà mời á là mời từng người một, và cái vị trí ngồi trong bàn ăn cũng được sắp theo thứ tự level tên tuổi tác cái kiểu vai vế trong nhà. Còn ở miền Nam là mình cứ nhào vô là ăn thôi. Còn gấp á phải người lớn gấp trước. Còn cái đó trong Nam cũng có. Còn trong miền Nam thì kêu là thôi tụi con ăn đi, tụi con ăn đi từ từ, tức là người lớn cứ dọn ra kêu tụi con cứ ăn. Là khi nào mà người lớn đánh tiếng thì mới được. Đúng rồi, trong đây thì vẫn là để người lớn gấp trước.
Thực ra cái này cũng là tùy nhà, nhưng mà nói chung là phần lớn thì ở đa phần ở phía Bắc người ta sẽ phải trọng cái này rất hơn là trọng so cái đó. với lại miền Nam. Ở Bắc Thực nó sẽ đón ra Tết như thế thì nào? khi mà về nhà ông bà mà có tầm 10 người, trong khoảng 10 người ấy, thì em sẽ mời đúng không, kiểu cháu mời ông, cháu mời bà, con mời bố, con mời mẹ, cháu mời chú, cháu mời gì, cháu mời cô, mời các anh chị ăn cơm đó. Hết thanh là xuân mời luôn. như vậy. Nhưng nếu mà đi đến đại gia đình, đại gia phả thì thực ra là nói là con mời tất cả mọi người ăn cơm ạ thì cũng không được, sao đúng cả, không? tại vì quá là đông chứ. Bây giờ mình đứng lên mình mời từng người, thấy xong người cháu thứ hai lại mời y hệt như thế, xong người cháu thứ ba lại mời y hệt cứ như thế, hết thế, buổi á. Mà Trân hỏi cái mà không hiểu là ai là người có trách nhiệm để mời? Cả con cháu đều phải mời. Tất cả những Tất cả người Cả nhà mỗi Bé người tuổi mỗi hơn. người mời. Giống như là bây giờ mà em là mẹ thì em cũng phải là mời không biết ông ấy là mời ông ngoại là con mời bố ăn cơm, con mời mẹ ăn cơm, con mời cô, mời dì chú ăn cơm. Thì mấy đứa cháu cũng sẽ phải là con mời ông ăn ngoại ăn cơm, mời bà ngoại ăn cơm, mời cô, mời chú. Wow, nó mất tính đồng hồ đấy mà. Thì thật ra nó cũng phải đi vòng như vậy đó anh. Wow. Tại vì á, thật ra bây giờ xã hội hiện đại thì cái chữ mọi người nó cảm giác nó bình thường mà mình nghe quen tai rồi. Nhưng mà đối với là những người ngày xưa á, họ sẽ rất là khó chịu khi nghe cái từ mọi người. Bởi vì cái từ đó là cái từ nó không hề có phân định lớn nhỏ, nam nữ, trước và sau. Cho nên là cái đó là cái điều đúng chứ không có sai. Thì khi mà mình hiểu được cái vấn đề đó và mình biết được rằng gia đình đó là có phong tục như vậy thì mình lại và mình Nhưng mà làm đúng Không như vậy phải thôi. cả là nhà có ăn cách cơm, nè, mọi người không, mời một cả cách nhà. nè, đấy là ví dụ nhà Đạt ấy thì người lớn sẽ nói là thôi cả nhà ăn cơm đi, đúng không, là các cháu đến là các cháu sẽ mời. Mà thường là không có đứa nào mời từng ấy một, mà tất cả các cháu sẽ đều nói là con mời ông bà, mời tất cả mọi người sẽ đồng thanh nói cái lúc đó, tại vì đúng là đều đói rồi và không có thời gian. Nhà anh là đồng thanh đó. Cái đó là cái nếp Còn mình nhà. ấy, nếu mà mình thì mình lại lý nhí mình đồng thanh theo. Ồ Sao ăn đúng được? rồi, em thỉnh thoảng hồi trước khi Mình mà lý nhí em nó thật nhỏ thôi. Mình lẩn vào đám đông đúng không? ăn cơm ạ. Đó, rồi xong mình ăn rồi. Nhưng bắt phải có. Nhưng mà thật ra Vẫn mình phải không thể nói, có. có lẽ là nhà Có là không được. Cứ mỗi mùa Tết đến thì lại tiếp tục có những cái cuộc tranh luận giống như là chúng ta có nên bỏ bớt những cái phong tục tập quán hay không, chúng ta có nên dễ hơn so với tụi nhỏ hay không. Dĩ nhiên ai mà chả muốn cuộc sống này nó đơn giản, nhưng mà đối với cá nhân của em thấy rằng là có những cái phong tục đó thì chúng ta mới là người Việt Nam. Còn nếu như chúng ta bỏ hết đi tất cả những phong tục đó thì chúng ta chả có khác gì là những cái đất nước khác cả, đúng không? Cho nên là kệ nó, thà chịu khó một chút, thà chịu cực một chút, nhưng mà vẫn tự hào mình là người Việt Nam. Đây của em thôi. Một cái Tết nồng ấm, chung chăn thành đôi tri kỷ với anh họ của người ấy. Tức là đi qua nhà người ấy ăn Tết, xong cái không được ở chung với người ấy mà ở chung với anh họ của người ấy. Thì bây giờ mới hỏi là của ai? Của ai đi? Cái nào mà nó hơi bị hâm ấy thì của Adi hết nha. Chuyện là như thế này, mình đã theo đuổi một cô gái rất là lâu. Sau đó là cuối cùng là 2 tuần trước Tết thì bạn ấy mời mình về quê ăn Tết 3 ngày. Thì mình tưởng là ok, ra mắt, ok. Mình tới cái nhà của bạn ấy mà mình biết là nhà của bạn ấy rất là rộng rãi và có rất nhiều phòng khác nhau. Chỉ có 5 người ở, nhưng mà phòng thì phải có chục phòng ngủ luôn. Thế là mình tưởng là mình cũng sẽ ngủ ở đó thoải mái vô tư. Nếu mà là Tết hoặc là bất kỳ lễ gì ở Ba Lan ấy thì người ta sẽ ở nhà mình luôn nếu mà mình mời người ta. Thế là ok, mình về quê của bạn ấy là bắt đầu ăn trưa với gia đình thì ok rất là vui. Sau đó là nhậu nhẹ thôi. Sau đó là tối đi thăm mấy cái họ hàng của bạn ấy. Sau đó về nhà bạn ấy ăn tối xong rồi thì là bố bạn ấy cứ khen là đi biết giỏi thế, nói tiếng Việt giỏi nhé, văn hóa cũng biết, ăn bánh chưng và gói bánh chưng cũng biết nha. Ok thì là mình cứ cảm thấy mình đấy chữ điểm ấy. Thế mà cuối cùng là ông nói với mình rồi Adi ơi, con bây giờ đến giờ ngủ. Thì mình tưởng là ok mình ở một phòng nào đó, nhưng cuối cùng ông nói Adi ơi, mà nhà bác có 3 đứa con gái cho nên Adi không được ở đây. Bây giờ về nhà của Mạnh, đấy là anh họ của bạn này, của bạn Adi anh thích. Thế là bây giờ Adi về đó ngủ đi nhá. Rồi, ok thì mình chạy qua nhà kia. Ok thì nó có 2 cái giường, tức là anh họ sẽ ngủ giường này, mình sẽ ngủ giường kia. Nhưng không hẳn là như thế, tại vì giường này thì có bố mẹ với em gái của anh họ này ngủ. Thế mình mới phát hiện ra 10 phút nữa mình sẽ phải nằm chung giường với một người đàn ông. Thế mà Tết năm đó
là rất lạnh mà siêu lạnh luôn. Cái nhà thì làm bằng gỗ, cái kiểu như nhà cổ ở miền Bắc, thép luôn, buốt luôn. Thế cuối cùng là mình cứ nằm chung giường với anh ấy mà chỉ có một cái chăn. Thế là cuối cùng là cứ nằm mà vẫn thấy lạnh. Thấy ông kia cũng là cứ run vì lạnh. Thế vậy là Mạnh ơi, sao lạnh không? Lạnh. Năm nay lạnh quá. Nhỉ. Uống ít rượu quá, không có nóng. Nhỉ. Thôi ôm nhau đi ngủ đi. Ok, ôm nhau đi ngủ thế thôi. Tức là mình sẽ ôm bạn ấy mà cuối cùng ôm anh họ của bạn ấy để Nhưng không mà chết. câu hỏi là Adi có thích hay không? Không phải là thích hay không thích, mà cái đó là cần phải làm nên phải chịu thôi. Cảnh anh ơi, cảnh đưa người ta đẩy thôi. Đó là tự vệ mình, tự cứu đời á. Cứ đẩy. Thực ra thì cái đó cũng là cái điều đúng, tại vì đầu năm thường là sẽ rất là kiêng kỵ cho người lạ ở trong nhà của mình, mà đặc biệt là nếu mà nhà có 3 người con gái nữa thì Adi đúng là khó ở lại rồi, cũng không có trách được gia đình đó đâu. Giờ trước khi chúng ta chia tay nhau, chúng ta hãy thử lại coi là đối với mọi người thì cái Tết nào là cái Tết mọi người ấn tượng nhất, và có một cái kỷ niệm nào mà làm cho mọi người có thể nói là khó quên nhất? Chắc là cái kỷ niệm mà trong kỳ Tết thì bạn người nước ngoài nào thì cũng có cái kinh nghiệm giống như mà Sejun đó. Thì Sejun thì mỗi lần về quê ăn Tết là thành một con thú mà trong thảo công viên đó, là cảm giác là như vậy đó. Tại vì Sejun phải ngồi trong nhà đang ăn Tết là rất là bình thường, xem TV thế này. Mẹ của vợ thì đang làm một cửa hàng mà bán hàng gì đó. Cho nên mỗi người thì muốn mua cái gì thì phải qua chỗ nhà vợ rồi mua cái. Mà tự nhiên là Tết thì nhiều người có rồi nhìn phát hiện Sejun thì cái thằng này là thằng người Hàn Quốc đó đúng không? Rồi thế là cũng nhiều người mà qua hỏi dạ tôi là người Hàn đó, rồi wow không cắn đâu, rồi Tức là vật trưng bày. đúng rồi. Nếu mà mọi người thấy lạ thôi, tại vì Tết mà tự nhiên nhà mình có một người nước ngoài về thì kiểu gì Cũng ta thú cũng vị. sẽ thấy thật tò Không mò. phải thế này. Mà đặc biệt là mấy cháu dưới quê nữa. Không sao, là em cũng có hiểu cái cảm giác đó. Đã từng là một con thú mà. Đúng rồi. Đến bây giờ nếu mà ngồi mà kể về kỷ niệm Tết thì kể bao nhiêu cho đủ đúng không? Tại vì mỗi năm chắc chắn là đều sẽ có một cái câu chuyện thú vị về mặt tích cực, hay đôi khi là làm cho đặt trong những cái tình cảnh éo le làm chúng ta cũng cảm thấy mắc cười. Nhưng mà đó đã là Tết thì cái gì mà chúng ta còn vướng bận của năm cũ thì chúng ta hãy bỏ qua hết để mà chúng ta cùng hướng tới một cái năm mới. Và đặc biệt là các bạn khách mời của chương trình thì cũng hy vọng rằng ở trong năm mới này thì chúng ta sẽ tiếp tục có những câu chuyện thật sự là hay để mà có thể chia sẻ cùng với nhau, để chia sẻ với tất cả quý vị khán giả luôn. Và nhân dịp đầu năm thì cũng chúc cho quý vị khán giả sẽ có được một năm mới an khang, thịnh vượng, đặc biệt là dồi dào sức khỏe cũng như là hạnh phúc mọi người nha. Chúc mọi người năm mới vui vẻ. Rồi, và chúng ta cũng đừng quên cái khung giờ quen thuộc của chương trình là vào lúc 22h30 chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7. Và cũng như xem cái kênh YouTube MCV Media và theo dõi cái kênh thông tin Love TV. Còn bây giờ thì chúc mừng năm mới.